Cô Biên xin chào tất cả các con. Chào mừng các con đến với giờ học tạo hình ngày hôm nay. Các con ơi, sắp đến dịp mà chúng mình sẽ thể hiện tình yêu thương đối với mẹ, người mà luôn chăm sóc ôm ấp chúng mình hàng ngày đấy. Và ngày hôm nay cô Biên sẽ hướng dẫn các con làm một tấm thiệp thật là xinh đẹp để tặng mẹ của mình nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3. Con ơi, để làm được tấm thiệp xinh xắn như thế này, cô Biên cần phải chuẩn bị những nguyên liệu. Đầu tiên đó là một tấm thiệp này ghi sẵn lời chúc, một chiếc, không thể thiếu đó là những bông hoa. Và bông hoa ở đây chưa có nhụy hoa đâu các con ạ. Chúng mình sẽ phải dán nhụy cho hoa. Và bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau bắt đầu làm nhé. Đầu tiên này, cô sẽ dùng hồ dán, bôi hồ vào giữa bông hoa. Sau đó cô sẽ dán nhụy cho hoa bằng những hình tròn. Đó, lần lượt cô sẽ dán hết. Sau khi cô đã dán nhụy rực rồi thì cô sẽ trang trí những bông hoa này lên chiếc quạt. Khi cô đã trang trí được hoa lên chiếc quạt rồi thì bước cuối cùng của cô đó là gắn vào tấm thiệp. Vậy là tấm thiệp để tặng mẹ nhân ngày mùng 8 tháng 3 đã hoàn thành xong rồi đấy. Bây giờ cô và các con sẽ cùng nhau làm những tấm thiệp xinh xắn này để tặng cho mẹ của mình nhé.